Hôm nay tôi chia sẻ các nhân giống hoa lan từ cành hoa. Hãy lựa chọn những cây đang trong giai đoạn phát triển tốt. Khi hoa đã không còn trên cành, đây là lúc để các bạn tiến hành nhân giống cây rất dễ. Và chúng ta hãy cắt ngang đây. Sau đó các bạn nên sử dụng một chất thổi. Thổi sẽ giúp cho hoa lan được kháng khuẩn, khử trùng. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Sau đó các bạn sẽ cắt tỏi này ra. Và chúng ta sẽ sử dụng tỏi này để bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần của cành hoa được kháng khuẩn, khử trùng và được khô lại một cách tự nhiên nhất. Và phần tỏi này các bạn đừng bỏ đi. Đối với cành hoa này, những phần hoa đã nở chúng ta sẽ không dùng được. Phần này dùng để hút nước. Và cách làm này để giúp cho phần này không bị dập. Các bạn sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Và hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ tỏi ra. Các bạn nên sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn, khử trùng và chứa rất nhiều dưỡng chất. Nó sẽ giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước. Sẽ được hòa tan vào nước. Và sau 1 giờ, khi dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ đặt cành hoa lan vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cành hoa được hồi sinh rất nhanh.
Và các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho cây hoa lan này. Và chúng ta sẽ vệ sinh cho các chiếc lá. Khi các bạn làm cách này, những chiếc lá sẽ được sạch, cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, phát triển rất nhanh. Là dưỡng chất để làm sạch những chiếc lá, cung cấp nhiều dưỡng chất hơn. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho hoa lan của các bạn luôn được xanh và rất khỏe. Các bạn hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Và chúng ta có thể thực hiện cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Nó sẽ giúp cho bất kỳ một cây hoa lan nào cũng sẽ được xanh, phát triển rất tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng các loại phân bón hữu cơ thì cây sẽ phát triển rất bền vững theo thời gian. Sau đó chúng ta sẽ tưới vào mặt của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ và được phát triển rất tốt bởi loại dinh dưỡng tuyệt vời này. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Rễ sẽ phát triển rất nhanh khi các bạn sử dụng cách làm này. Và những cây hoa lan sẽ luôn được xanh tốt. Sau đó lấy ra. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những mầm nhỏ phát triển rất nhanh. Các bạn cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và hãy sử dụng mút cắm hoa. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Ghim cành hoa lan vào như thế này. Sau đó các bạn cho nước vào. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Kiểm tra để thêm nước cho chậu cây. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cành hoa này được hồi sinh rất nhanh. Dùng ly nhựa không khép lỗ đậy lại. Nó sẽ giống như một nhà kính thu nhỏ. Độ ẩm được duy trì và hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh.
Kết quả sau 25 ngày, trong môi trường nhà kính đã được thu nhỏ, hoa lan đã được hồi sinh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Các bạn hãy nhớ thường xuyên kiểm tra nước ở đây, và nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được hồi sinh, phát triển rất tốt. Khi các bạn sử dụng nước, chúng ta sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Một trong những cách làm rất đơn giản và rất dễ. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ thường xuyên kiểm tra và chúng ta sẽ thêm nước vào đây. Các bạn hãy đặt cây vào vị trí cũ và không nên dịch chuyển chậu cây. Kết quả sau 4 tuần tiếp theo, những cây hoa lan nhỏ đã được lớn dần lên. Đây là một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Và với cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì. Nó đã giúp cho những cây hoa lan nhỏ của chúng ta, cây đã được phát triển rất tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ hỗ trợ rất tốt cho những cành hoa. Một trong những phương pháp đơn giản mà các bạn có thể thực hiện tại nhà. Có nhiều phương pháp để các bạn lựa chọn và mình đều có chia sẻ trên kênh. Khi cây đã được phát triển tốt, các bạn vẫn tiếp tục để cây vào vị trí cũ và chúng ta không nên dịch chuyển chậu cây. Hãy tiếp tục đặt những cây hoa lan vào đây. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển lên. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan được phát triển nhanh từ cành hoa. Luôn có những cách làm khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn, và nó sẽ hỗ trợ giúp cho những cây hoa lan được phát triển rất nhanh. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, và trên kênh đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Khi cây đã được phát triển tốt như thế này, các bạn hãy cho cây ra ánh sáng để cây sẽ được phát triển tốt hơn khi ở môi trường bên ngoài. Và bây giờ mình sẽ trồng lại cây hoa lan này. Luôn có những phụ đề để các bạn lựa chọn cho mình. Và chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Với những cách làm khác nhau, đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn.
rêu vào.